Đàm Tùng Vận ngày càng quyến rũ, hóa thân thành một thiếu nữ trẻ trung, gợi cảm trong chiếc váy 2 dây màu vàng ánh kim. Lần này, Đàm Tùng Vận thực sự khiến mọi người choáng váng. Xuất hiện trong chiếc váy 2 dây màu vàng ánh kim, dường như cô đã ngay lập tức lột xác từ một cô gái nhà bên ngọt ngào thành một thiếu nữ quyến rũ, đầy mê hoặc. Sự thay đổi phong cách này cũng ấn tượng như 72 lần biến hình của Tôn Ngộ Không, ngay lập tức thu hút sự chú ý của mọi người. Hãy cùng khám phá bí mật đằng sau sự lột xác này. Đầu tiên, hãy nhìn chiếc váy 2 dây màu vàng ánh kim của cô ấy, thiết kế thật sự tuyệt vời. Đường cắt may khéo léo, ôm sát cơ thể một cách hoàn hảo, như một lớp da thứ hai được may đo riêng cho cô ấy, tôn lên những ưu điểm của vóc dáng một cách trọn vẹn nhất. Kiểu dáng váy 2 dây cũng rất độc đáo, những chiếc dây mảnh mai buông lơi trên vai vừa gợi cảm vừa thanh lịch. Khi diện chiếc váy này, vẻ quyến rũ đầy mê hoặc của Đàm Tùng Vận ngay lập tức tỏa sáng, cô ấy như một mỹ nhân bước ra từ tranh vẽ. Trước đây, khi nhắc đến Đàm Tùng Vận, người ta thường nghĩ đến hình tượng ngọt ngào, đáng yêu của cô. Những vai diễn cô đảm nhận thường mang nét trẻ trung, năng động như một viên kẹo ngọt ngào, tràn đầy năng lượng. Nhưng lần này, cô đã lột xác hoàn toàn, nhờ lối trang điểm tinh tế, chẳng hạn như kiểu mắt mèo hơi xếch lên, cô ngay lập tức toát lên vẻ quyến rũ. Kiểu tóc cũng chuyển từ kiểu tóc đuôi ngựa e lệ thường thấy sang kiểu tóc xoăn nhẹ nhàng, buông xõa trên vai, toát lên vẻ trưởng thành, chín chắn. Kết hợp với từng cử chỉ, cô đã lột tả hoàn hảo thần thái của một thiếu nữ quyến rũ, tạo nên một bước nhảy vọt đáng kể về sức hút. Xét về khía cạnh thời trang, diện mạo lần này của Đàm Tùng Vận đã gây chấn động giới thời trang. Nhiều tín đồ thời trang đã bắt chước theo, thậm chí còn dẫn đầu một xu hướng thời trang mới. Điều này chắc chắn đã nâng tầm vị thế của cô trong ngành thời trang. Trước đây, mọi người có thể chỉ chú ý đến khả năng diễn xuất của cô, nhưng giờ đây, gu thời trang của cô cũng vô cùng ấn tượng, biến cô thành một con cưng mới của làng thời trang. Phải nói rằng, diện mạo lần này của Đàm Tùng Vận thực sự rất thành công. Cô đã thành công thoát khỏi những ràng buộc về hình ảnh trước đây, thể hiện sức hút đa diện của mình. Chúng tôi tin rằng trong tương lai, dù trên sàn diễn thời trang hay trong sự nghiệp diễn xuất, cô sẽ tiếp tục tỏa sáng, mang đến cho chúng ta nhiều bất ngờ và đột phá hơn nữa. Hãy cùng chờ đón những màn trình diễn tuyệt vời hơn nữa từ người phụ nữ trẻ tài năng này. Mái tóc dài của Đàm Tùng Vận thật lộng lẫy, thật khó tin cô ấy đã 34 tuổi, cô ấy vẫn vô cùng xinh đẹp và vóc dáng tuyệt vời. Vẻ đẹp trẻ trung của Đàm Tùng Vận đã trở lại với mái tóc dài, ngay lập tức nâng tầm nhan sắc của cô lên một tầm cao mới. Cô ấy trông thật thanh lịch. Gần đây, Đàm Tùng Vận lại diện mái tóc dài trong buổi phát sóng trực tiếp chương trình You're More Beautiful Than Starlight. Trong ảnh, cô ấy xóa mái tóc đen dài và chiếc áo sơ mi trắng toát lên vẻ nữ tính quyến rũ. Bộ trang phục này hoàn toàn phù hợp với nhân vật Kỷ Hành của cô trong phim. Chúng ta đều biết Đàm Tùng Vận trông rất xinh đẹp với mái tóc dài, nhưng không ngờ cô ấy lại đẹp đến thế. Với mái tóc dài, cô ấy trông dịu dàng và thanh lịch. Chỉ cần đứng đó thôi cũng đủ khiến cô ấy toát lên vẻ đẹp, cô ấy toát lên khí chất và vẻ ngoài của mình. Và chắc chắn bạn sẽ không tin rằng Đàm Tùng Vận đã 34 tuổi. Cô ấy không hề có dấu hiệu lão hóa, nếu không tiết lộ tuổi tác, có lẽ bạn sẽ nghĩ cô ấy chỉ mới ngoài 20. Rõ ràng là Đàm Tùng Vận rất chăm sóc bản thân, tuy nhiên, chăm sóc da là một chuyện, nhưng kỷ luật bản thân còn quan trọng hơn. Ấn tượng của tôi về Đàm Tùng Vận là cô ấy chưa từng có bất kỳ tin đồn tình cảm nào. Cô ấy luôn đặt sự nghiệp lên hàng đầu và những vai chính cô ấy đảm nhận trong nhiều năm qua không phải là vô ích, chúng là kết quả của sự nỗ lực không ngừng nghỉ. Đàm Tùng Vận rất giống Kỷ Hành trong Cô nàng đẹp hơn ánh sao, một người toàn tâm toàn ý cho sự nghiệp, mua nhà và khẳng định bản thân là ước mơ của cô ấy. Trong tiểu thuyết gốc, Kỷ Hành sau đó đã đạt được điều này và tôi tin rằng Đàm Tùng Vận thậm chí còn ấn tượng hơn cả Kỷ Hành. Sự ngọt ngào ngập tràn trên mạng, ánh mắt của Chu Tự Đan dành cho Đàm Tùng Vận hé lộ tình bạn đáng ngưỡng mộ nhất trong làng giải trí Trung Quốc. Gần đây, ánh mắt của Chu Tự Đan dành cho Đàm Tùng Vận bỗng chốc trở thành chủ đề nóng hổi với những đoạn clip liên quan tràn ngập trên mạng xã hội. Cư dân mạng liên tục xem lại những khoảnh khắc tương tác của họ, bầu không khí ngọt ngào khiến người ta phải trầm trồ thán phục, đúng là ánh mắt long lanh khi nhìn người mình thích. Trong đoạn phim, khi Chu Tự Đan nhìn Đàm Tùng Vận, ánh mắt cô tràn ngập sự dịu dàng và trân trọng, môi hơi nhếch lên, dường như thể hiện tình cảm và sự tôn trọng trong từng chi tiết. Đàm Tùng Vận luôn được biết đến trong giới là người có mức độ quan hệ xã giao cao nhất, tính cách tốt đẹp của cô đã được công nhận rộng rãi. Từ việc được Tưởng Hân chăm sóc trong quá trình quay Hậu Cung甄Hoàn Truyện cho đến việc phát triển mối quan hệ cha con sâu sắc với Ngô Kinh trong quá trình quay Tạm Biệt Lý Khả Lạc, Ngô Kinh đã công khai tuyên bố anh đối xử với cô như con gái ruột và ngay cả Tạ Nam và hai con của cô cũng đặc biệt thân thiết với cô. Trong các chương trình tạp kỹ, Đàm Tùng Vận luôn chủ động giúp Trịnh Sàng thoát khỏi những tình huống khó xử, luôn thể hiện sự dịu dàng và quan tâm đến những người xung quanh. Chính sự chân thành này đã giúp cô có được vô số bạn bè trong giới giải trí, khiến khán giả cảm nhận được sự đáng yêu và tốt bụng của cô.
Sự xuất hiện của Chu Tự Đan và Đàm Tùng Vận càng làm tăng thêm tình bạn đẹp đẽ này. Nụ cười của họ dành cho nhau dường như khiến cả thế giới im lặng, ngay lập tức khơi mào một sự tương tác tự nhiên và thân mật. Ánh mắt của Chu Tự Đan dành cho Đàm Tùng Vận vừa mang sự kính trọng dành cho bậc tiền bối, vừa mang sự trân trọng lẫn nhau giữa những người đồng trang lứa, không hề có sự cạnh tranh hay toan tính, chỉ đơn thuần là sự ngưỡng mộ và ấm áp. Những tương tác như vậy là cực kỳ hiếm hoi trong giới giải trí cạnh tranh khốc liệt, khiến khán giả vô cùng xúc động. Cư dân mạng bình luận, đôi mắt ấy thật ngọt ngào, là tình cảm chân thành nhất giữa các cô gái. Ngành giải trí nên có thêm nhiều tình bạn như thiên thần thế này, và nhìn họ tương tác mà mắt tôi như được thanh lọc. Khán giả cảm thấy trân trọng tình bạn ấy đến từ việc nhìn thấy tình bạn chân thật nhất ở họ, trong sáng và tươi sáng, không bị vấy bẩn bởi bất kỳ lợi ích phức tạp nào. Trong thời đại mà sự nổi tiếng lên ngôi, sự tương tác giản dị giữa Chu Tự Đan và Đàm Tùng Vận cho mọi người thấy rằng ngành giải trí không chỉ là sự cạnh tranh mà còn là tình bạn ấm áp. Ánh mắt nồng nàn của họ không chỉ là biểu hiện của sự tôn trọng lẫn nhau, nó giống như một liều thuốc chữa lành, sưởi ấm trái tim của vô số khán giả. Chẳng trách chủ đề này nhanh chóng trở thành xu hướng trên mạng xã hội, trở thành tâm điểm bàn tán trực tuyến. Hy vọng chúng ta sẽ được thấy họ bên nhau nhiều hơn trong tương lai, để tình bạn trong sáng và ấm áp này tiếp tục lan tỏa, để mọi người vẫn có thể cảm nhận được sự chân thành và vẻ đẹp trong ngành giải trí ồn ào này. Gần đây, Đàm Tùng Vận đã có một khoảng thời gian khá thú vị. Trong bộ phim Tạm biệt Lý Khả Lạc, Goodbye, Likele, năm 2023, cô vào vai con gái của Ngô Kinh, một vai diễn khiến nhiều người bất ngờ. Ông bố quốc dân này là một người cha hết mực yêu thương con gái trên phim trường. Anh thậm chí còn mời vợ mình, Tạ Nam, đến thăm con gái. Nghĩ đến điều đó thật ấm lòng. Với hai cậu con trai bên cạnh, Ngô Kinh cuối cùng đã thực hiện được ước mơ có một cô con gái. Các diễn viên từng làm việc với Đàm Tùng Vận hầu như đều bị thu hút bởi tính cách ấm áp của cô. Cô gái này luôn mỉm cười, toát lên vẻ nhiệt huyết đặc trưng của một người phụ nữ tứ xuyên, ai mà không yêu quý cô ấy chứ. Ở tuổi 34, Đàm Tùng Vận đã đạt đến một tầm cao mới trong sự nghiệp diễn xuất. Lấy Go Ahead làm ví dụ, bộ phim này đã mang về cho cô đề cử nữ diễn viên chính xuất sắc nhất tại giải thưởng Magnolia và đề cử nữ diễn viên được yêu thích nhất tại giải thưởng Kim Ưng. Nên nhớ, cô là người trẻ nhất trong 5 người được đề cử. Đây là một thành tựu đáng nể trong ngành giải trí. Ai mà ngờ được nữ diễn viên này, với vẻ ngoài vẫn như một cô gái trẻ, lại hoạt động trong ngành lâu đến vậy. Từ vai Thuần Nhi thời trẻ trong Hậu Cung甄Hoàn Truyện cho đến giờ đây đảm nhiệm cả một bộ phim truyền hình, Đàm Tùng Vận đã chứng minh bằng tài năng của mình rằng cô có thể vào vai nhiều vai hơn là chỉ học sinh trung học. Nữ diễn viên tài năng này đã bắt đầu mở đường cho mình từ rất lâu rồi. Hãy xem, Cứu Tinh, hãng phim của cô là một trong những công ty sản xuất. Đó là một bước đi sáng suốt, không chỉ diễn xuất của cô được công nhận mà cô còn có được một vị trí hậu trường. Giờ đây, các kịch bản phim đang đổ về cho các vai chính, nhưng cô từ chối những bộ phim truyền hình dành cho thanh thiếu niên sáo rỗng đó vì sợ bị đóng khung. Điều thú vị là, người phụ nữ trẻ xuất chúng này vẫn còn độc thân. Trong thời đại lo lắng về hôn nhân này, cô sống khá tự do, không xì căng đan, không cặp đôi giả tạo trên màn ảnh, chỉ tập trung vào sự nghiệp. Tâm thế này khiến cô nổi bật trong ngành giải trí. Cô ấy không muốn hẹn hò sao? Không nhất thiết, nhưng xét theo những lựa chọn của cô ấy, thay vì cố tình giữ mình độc thân thì đúng hơn là cô ấy đang tập trung nhiều hơn vào sự nghiệp diễn xuất. Suy cho cùng, để tiến xa hơn trong ngành này, bạn cần có những nguyên tắc riêng. Đàm Tùng Vận là người mà Ngô Kinh sẵn sàng coi là con gái đỡ đầu của mình, và khán giả rất yêu thích diễn xuất của cô. Không có sự hậu thuẫn của những dự án kinh phí lớn hay sự hỗ trợ của các IP đình đám, cô đã tự tạo dựng con đường riêng cho mình trong ngành giải trí đầy biến động này chỉ bằng sự chân thành và kỹ năng diễn xuất vững chắc. Thành công hiện tại của cô là một hành trình khó khăn, và đằng sau đó là một nỗi hối tiếc mà cô vẫn luôn ấp ủ. Câu chuyện bắt đầu vào mùa đông lạnh giá năm 2019. Vào tháng 1 năm 2019, ngay khi sự nghiệp của Đàm Tùng Vận đang thăng hoa, một tin dữ đã phá vỡ cuộc sống yên bình của cô. Người mẹ 55 tuổi của cô bị thương nặng trong một vụ tai nạn bỏ trốn vào một ngày bình thường và đã qua đời mặc dù mọi người đã cố gắng cứu chữa. Cả ngành giải trí đều im lặng khi nghe tin, nhưng Đàm Tùng Vận không hề gục ngã trước nỗi đau buồn. Cô lặng lẽ đưa ra một quyết định quan trọng, tìm lại công lý cho mẹ mình. Cô đã thuê Trương Kỳ Hoài, luật sư nổi tiếng và đắt giá nhất ngành. Đây cũng chính là người đã đại diện cho Vương Bảo Cường trong vụ ly hôn và Tôn Dương trong vụ trọng tài quốc tế. Việc thuê ông đồng nghĩa với việc vụ án này rất nghiêm trọng. Vụ án kéo dài suốt 1 năm 8 tháng trước khi được đưa ra xét xử. Vào ngày xét xử, Đàm Tùng Vận không hề chợp mắt, vội vã từ Hoành Điếm đến tòa án. Mặc toàn đồ đen, cô đã đứng tại tòa cùng cha mình suốt 9 tiếng đồng hồ. Đau lòng hơn nữa là cô đã vội vã quay lại phim trường để tiếp tục làm việc ngay sau phiên tòa. Bạn có thể tưởng tượng được không? Trong 9 tiếng đồng hồ, cô đã kìm nén nỗi đau, giữ được sự bình tĩnh và điềm tĩnh đáng kinh ngạc, chỉ cầu xin một phán quyết công bằng.
Vụ án này đã thu hút sự chú ý rộng rãi trên mạng, với buổi phát trực tiếp phiên tòa thu hút gần 10 triệu lượt xem. Điều này dẫn đến việc nhiều chi tiết bị phơi bày, thủ phạm có tiền án, xuất thân gia đình quyền thế, bị cáo buộc tác trách trong tư pháp, và thậm chí có người còn tuyên bố các người chỉ mất mẹ, còn con trai tôi thì ngồi tù trong dịp Tết. Thông tin này rất khó kiểm chứng, nhưng nó đã khơi dậy sự phẫn nộ trong dư luận. Tuy nhiên, dư luận là con dao hai lưỡi, một số tài khoản tiếp thị bắt đầu lợi dụng tình hình, phóng đại sự thật và thậm chí bịa đặt nội dung một cách vô căn cứ. Những tài khoản này sau đó đã bị báo cáo và đóng cửa, nhưng dư luận bắt đầu thay đổi. Một số người nghi ngờ Đàm Tùng Vận đang lợi dụng dư luận để gây áp lực cho phiên tòa, trong khi những người khác lại cho rằng luật sư của cô đang lợi dụng một vụ án của người nổi tiếng để quảng bá cho bản thân. Một câu chuyện xã hội bình thường bỗng chốc bị biến thành tin đồn giải trí, và Đàm Tùng Vận từ nạn nhân trở thành mục tiêu bị soi mói. Trước tất cả những điều này, Đàm Tùng Vận vẫn im lặng. Cô chỉ đơn giản là dùng biện pháp pháp lý để kiện những cư dân mạng đã xâm phạm quyền được bảo vệ danh dự của mình. Về vụ án của mẹ mình, cô không bao giờ tiết lộ thêm bất kỳ thông tin nào. Phải đến vài tháng sau, trong chương trình Tạp kỹ Trở về đồng cỏ, cô mới nhẹ nhàng nói, mong kiếp sau con bé là con gái tôi. Đây là lần duy nhất cô nhắc đến mẹ trước công chúng. Sau sự việc này, Đàm Tùng Vận dường như đã trở nên mạnh mẽ hơn. Cô chia sẻ với phóng viên rằng gia đình là chỗ dựa vững chắc nhất, cha mẹ đã cho cô một tuổi thơ hạnh phúc, một niềm hạnh phúc đủ để chữa lành vết thương lòng suốt đời, giúp cô luôn lạc quan trước mọi khó khăn. Dù người quan trọng nhất cuộc đời cô đã ra đi, nhưng làm thế nào cô có được ngày hôm nay? Tất cả bắt đầu từ một bước ngoặt, sự hợp tác của cô với Lưu Hạo Nhiên trong Với Em. Câu chuyện về cặp đôi màn ảnh Đàm Tùng Vận và Lưu Hạo Nhiên khá thú vị. Ban đầu, ekip sản xuất muốn Âu Dương Nana vào vai nữ chính vì mối tình lãng mạn giữa cô và Lưu Hạo Nhiên trong Chuyện tình Bắc Kinh. Tuy nhiên, ekip sản xuất yêu cầu nữ chính phải để tóc mái bằng, nhưng Âu Dương Nana đã nhất quyết không chịu chia tay, nên vai diễn đã thất bại. Ngược lại, Đàm Tùng Vận ban đầu bị ekip sản xuất từ chối. Cô thậm chí còn lên kế hoạch đi du lịch để thư giãn, nhưng người đại diện của cô, một nhân vật khá đặc biệt, đã thẳng thừng nói với ekip rằng họ sẽ hối hận nếu không mời Đàm Tùng Vận, rồi bắt cô chờ thêm vài ngày nữa. Đoán xem, một bước ngoặt thực sự đã đến. Tuy nhiên, khi danh sách diễn viên được công bố, Internet đã bùng nổ. Đàm Tùng Vận lúc đó đã 25 tuổi, hơn Lưu Hạo Nhiên 7 tuổi, vậy mà cô lại vào vai một học sinh trung học. Cư dân mạng cho rằng Lưu Hạo Nhiên đang bị lợi dụng, nói rằng hai người hoàn toàn không có chút phản ứng hóa học nào. Nhưng bạn có biết chuyện gì đã xảy ra cuối cùng không? Ngay khi With You lên sóng, mọi nghi ngờ đều tan biến. Bộ phim này đạt điểm số cao ngất ngưỡng 8,9 trên Double, được ca ngợi là đỉnh cao của dòng phim thanh thiếu niên. Cặp đôi Cảnh Canh và Dư Hoài vô cùng ngọt ngào, lột tả hoàn hảo những ngượng ngùng, bối rối, ngọt ngào và cả những tiếc nuối của cuộc sống trung học. Ngay cả nam phụ Lục Tinh Hà cũng đã mang lại danh tiếng mới cho Vương Lập Hân, người có sự nghiệp đã sa sút trong nhiều năm, chứng minh sức hút to lớn của bộ phim. Thực ra, trước đó, Đàm Tùng Vận đã đóng rất nhiều vai. Bạn còn nhớ Thuần Nhi trong Hậu Cung甄Hoàn Truyện, người luôn nghĩ đến đồ ăn không? Hồi đó, đạo diễn cho rằng cô quá gầy và yêu cầu cô ăn nhiều hơn để khuôn mặt tròn trịa và phù hợp với nhân vật. Tuy vai diễn không lớn, nhưng cô rất vui khi được diễn cùng thần tượng Tôn Lệ. Sau này, Cô nàng lốc xoáy có thể được coi là bước ngoặt của cô. Bộ phim này thật tuyệt vời, không chỉ có sự góp mặt của các diễn viên nam như Dương Dương, Bạch Tịnh Đình và Ngô Lỗi, mà còn có sự tham gia của các ngôi sao nhí Khương Y Y và Trương Tuyết Anh. Con mắt nhìn người của đạo diễn thật sự rất sáng suốt. Giờ đây tất cả các diễn viên này đều đã nổi tiếng. Bộ phim đã đạt tỷ suất người xem kỷ lục trên đài truyền hình Hồ Nam, cuối cùng đã mang lại cho Đàm Tùng Vận sự công nhận rộng rãi hơn. Sau, với em, Đàm Tùng Vận thực sự đã khẳng định được vị thế của mình. Các kịch bản phim liên tục được gửi đến cho các vai chính, nhưng cô biết mình không muốn tiếp tục đóng vai học sinh trung học. Ngoại hình trẻ trung là một lợi thế, nhưng một nữ diễn viên sắp 30 tuổi không thể cứ mãi đóng vai thiếu nữ, phải không? Tuy nhiên, vào năm 2020, cô đã tạo nên một ngoại lệ khi nhận lời tham gia Go Ahead một lần nữa vào vai học sinh trung học. Lần này, cô đã không làm khán giả thất vọng. Bộ phim đã nhận được những đánh giá tích cực sau khi phát sóng, và việc phát sóng nhiều lần trên truyền hình vệ tinh đã giúp cô chinh phục được nhiều khán giả. Bản thân cô cũng được đề cử nữ diễn viên chính xuất sắc nhất tại giải thưởng Magnolia và nữ diễn viên được yêu thích nhất tại giải thưởng Golden Eagle cho vai diễn này. Nhân tiện, bạn có tò mò về cách cô gái này bắt đầu sự nghiệp diễn xuất của mình không? Tất cả bắt đầu từ câu chuyện của cô với Reiza, kết thúc này tự nhiên dẫn đến phần tiếp theo về những trải nghiệm học tập của Đàm Tùng Vận. Bằng cách điểm lại những tác phẩm quan trọng trong sự nghiệp diễn xuất của cô, cuốn sách không chỉ cho thấy quá trình trưởng thành của cô mà còn làm nổi bật sự lựa chọn vai diễn cẩn thận của cô, giọng văn nhẹ nhàng và những miêu tả chi tiết giúp người đọc dễ dàng đắm chìm vào câu chuyện. Tình bạn giữa Đàm Tùng Vận và Giấy Tằm bắt đầu trên phim trường Hậu Cung甄Hoàn Truyện. Lúc đó,
Cả hai đều là diễn viên mới, không có trợ lý và ngay cả quản lý của họ cũng không có mặt trên phim trường. Trong thời gian ở chung phòng, Đàm Tùng Vận bị ốm và Giấy Tằm ngày nào cũng phải nấu nước lê sau khi quay xong. Hai cô gái trẻ thậm chí còn không có ấm điện, nên họ phải gọt vỏ lê và luộc trong ấm. Đó là cách họ vun đắp một tình bạn chân thành trên phim trường bộ phim cung đình này. Ai có thể ngờ rằng nhiều năm sau, hai cô gái ở chung phòng và nấu nước lê này lại gặp lại nhau trong danh sách đề cử giải Kim Kê cho nữ diễn viên chính xuất sắc nhất. Giấy Tằm được đề cử cho phim Hải Sơn Tình Yêu, còn người bạn cũ của cô giờ đã là một ngôi sao sáng. Nhưng những ngày tháng khó khăn nhất của Đàm Tùng Vận bắt đầu khi cô nộp đơn vào Học viện Điện ảnh Bắc Kinh. Năm đó, cô nộp đơn vào chuyên ngành biểu diễn tại Đại học Tứ Xuyên, xếp thứ 4 trong kỳ thi chuyên môn, nhưng lại kém 20 điểm trong kỳ thi học thuật. Cô đứng trước hai con đường, chọn một trường đại học khác hoặc thi lại để tìm một trường tốt hơn. Cô đã chọn phương án thứ hai và đặt ra cho mình một mục tiêu cao hơn nữa, đỗ vào Học viện Điện ảnh Bắc Kinh. Lúc đó, tình hình tài chính của gia đình cô không mấy khả quan, nhưng bố mẹ cô không nói gì với cô và âm thầm ủng hộ cô qua thêm một năm thi lại. Năm sau, ba người họ chỉ mang theo một vài món đồ, lên đường đến Bắc Kinh. Đoán xem họ đã làm gì? Họ tìm thấy một khách sạn nhỏ giá rẻ, nghĩ rằng họ sẽ quay lại sau một tuần. Đàm Tùng Vận ăn khoai lang nướng ở một quầy hàng ven đường trên đường đến buổi thử giọng. Cô đã vượt qua vòng đầu tiên nhưng phải đợi đến vòng 2, rồi vòng 3. Cuối cùng, cả gia đình ở lại Bắc Kinh gần một tháng, thậm chí không có đủ quần áo. Cuối cùng, Đàm Tùng Vận đã được nhận vào chương trình đào tạo nghề năm 2007 tại Học viện Điện ảnh Bắc Kinh. Hãy nhớ rằng khóa học năm 2007 tại Học viện Điện ảnh Bắc Kinh là một chòm sao. Trịnh Sảng, Cảnh Thiên, Khảm Thanh Tử và Sái Bích Vân đều đang học đại học. Trịnh Sảng và Cảnh Thiên nổi tiếng từ năm thứ 2 đại học, nhưng Đàm Tùng Vận học tại một trường trung học dạy nghề, lại có phần thực tế hơn. Cô không tham gia bất kỳ vai diễn nào trong suốt thời gian đi học, thay vào đó tập trung vào việc rèn luyện kỹ năng và hoàn thành bài tập. Chỉ sau khi tốt nghiệp, cô mới bắt đầu thử vai. Thực ra, cô không phải là một trong những đứa trẻ có năng khiếu. Năm 11 tuổi, một trường nghệ thuật ở Thành Đô đến huyện của cô để tuyển sinh. Sau khi học được một số kỹ năng cơ bản từ cha mình, một giáo viên dạy múa, cô đã đi thử vai. Lúc đó, cô không thích học, và khi nghe nói mình có thể nghỉ học, cô đã đồng ý ngay lập tức. Khi vào trường nghệ thuật, cô nhận ra việc học hành vất vả như thế nào. Trong số các sinh viên múa, cô bị coi là kém năng khiếu về thể chất, lưng cô cực kỳ cứng. Trong khi những người khác có thể nhấc chân lên đến đầu, cô không thể làm được dù đã luyện tập chăm chỉ đến đâu. Mỗi lần cô giáo duỗi chân trong lớp, cô lại hét lên đau đớn. May mắn thay, cô giáo nói rằng điều quan trọng nhất đối với một vũ công không phải là sự dẻo dai, mà là khả năng hiện cảm xúc. Từ đó trở đi, cô dành hết tâm huyết cho màn trình diễn của mình.